Chào mừng các bạn trở lại. Hôm nay, chúng ta sẽ du lịch ảo đến những nơi lạnh nhạt và nóng nhất trên trái đất, những địa điểm mà chỉ nghe tên thôi đã khiến bạn rùng mình hoặc toát mồ hôi. Tôi đã chọn ra 10 nơi cực đoan nhất, từ vùng băng giá vĩnh cửu của Siberia, Nam Cực, đến những sa mạc và thung lũng khô cằn nhất hành tinh. Chúng ta sẽ khám phá lý do vì sao những nơi này lại khắc nghiệt đến vậy và con người đã thích nghi ra sao để sinh tồn. Hãy chuẩn bị cho một hành trình đầy bất ngờ, nơi bạn sẽ thấy sự sống có thể tồn tại ở những điều kiện tưởng chừng không thể. Bạn sẽ chọn sống sót ở đâu, nơi lạnh đến đóng băng mọi thứ, hay nơi nóng đến mức có thể chiên trưng trên mặt đất? Hãy cùng bắt đầu. Oymyakon, Nga, ngôi làng lạnh nhạt có người ở trên trái đất. Nhiệt độ thấp nhất từng ghi nhận ở đây là -67 °C. Lông mi đóng băng, xe phải nổ máy liên tục, pin điện thoại chết tức thì. Trẻ em chỉ nghỉ học khi nhiệt độ xuống dưới -52 °C. Oymyakon nghĩa là nước không đóng băng, nhờ một con suối nước nóng duy nhất. Làng nằm trong thung lũng bị núi bao quanh, tạo thành hồ băng khổng lồ. Nơi này là minh chứng cho sự kiên cường và thích nghi của con người. Bạn sẽ chọn lạnh giá cực độ hay sức nóng thiêu đốt, hay tiếp tục hành trình. Đối thủ của Oymyakon là Verkhoyansk, cũng ở Siberia, nơi từng giữ kỷ lục về biên độ nhiệt lớn nhất thế giới. Mùa đông, nhiệt độ xuống tới -67-76 độ C, mùa hè có thể lên hơn 30 độ C, chênh lệch tới 100 độ chỉ trong một năm. Verkhoyansk từng là nơi lưu đày tù nhân chính trị, biến khí hậu khắc nghiệt thành một phần của hình phạt. Nhà cửa ở đây được xây trên cốc cao để tránh làm tân băng vĩnh cửu, nếu không cẩn thận, nền móng sẽ sụt lún. Năm 2020, nơi đây ghi nhận nhiệt độ 38 độ C, một con số đáng báo động về biến đổi khí hậu. Người Yakut bản địa đã sống ở đây hàng ngàn năm, với những kỹ năng sinh tồn truyền thống đáng kinh ngạc. Verkhoyansk là biểu tượng cho sức mạnh của con người khi đối mặt với thiên nhiên. Cuộc sống ở đây là sự kết hợp giữa thích nghi, truyền thống và đối mặt với thử thách mỗi ngày. Oymyakon hay Verkhoyansk lạnh hơn, cuộc tranh cãi vẫn chưa có hồi kết, nhưng cả hai đều cho thấy rằng con người có thể sống sót ở những nơi tưởng chừng không thể. Bạn sẽ chọn nơi nào nếu phải đối mặt với cái lạnh cực hạn? Rời khỏi Siberia, chúng ta đến Tramvostok, Nam Cực, nơi lạnh nhạt từng được đổ trên bề mặt trái đất, -89 Fahrenheit. Ở đây, khí carbon dioxide có thể đóng băng thành tuyết khô và chỉ cần hít thở không khí ngoài trời cũng có thể làm bỏng phổi. Vostok nằm ở độ cao gần 3.500 mét, sâu trong lục địa và trải qua đêm vùng cực kéo dài hàng tháng. Các nhà khoa học sống trong tòa nhà cách nhiệt đặc biệt, chỉ ra ngoài khi thực sự cần thiết, mặc đồ bảo hộ như phi hành gia. Một phát hiện lớn tại đây là hồ Vostok, hồ nước ngọt khổng lồ nằm sâu 4 km dưới lớp băng, bị cô lập hàng triệu năm. Việc khoan xuống hồ là thử thách kỹ thuật cực lớn, có thể hé lộ những dạng sống chưa từng biết đến. Vostok là phòng thí nghiệm tự nhiên cho nghiên cứu khí hậu, sinh học và cả việc chuẩn bị cho các chuyến du hành vũ trụ. Việc tiếp tế cực kỳ khó khăn, mùa đông trầm hoàn toàn bị cô lập, bất kỳ sự cố y tế nào cũng có thể trở thành thảm họa. Dù khắc nghiệt, Vostok là minh chứng cho lòng dũng cảm và khát vọng khám phá của con người. Nơi đây không chỉ lạnh nhạt mà còn là tiền đồn khoa học quan trọng nhất hành tinh. Bạn có dám thử sống ở nơi mà chỉ một hơi thở cũng có thể nguy hiểm? Hãy tiếp tục đến những vùng đất lạnh giá khác. Tiếp theo là trạm Plato, Nam Cực, trạm nghiên cứu Mỹ từng giữ kỷ lục nơi lạnh nhạt có người ở liên tục. Plato hoạt động từ 1965 đến 1969, nằm trên cao nguyên Nam Cực, còn cao và xa hơn cả Vostok. Nhiệt độ trung bình năm là -56,7 °C, thấp nhất từng ghi nhận là -86,2 °C. Các nhà khoa học ở đây phải sống trong cô lập tuyệt đối, chỉ một nhóm nhỏ trong một tòa nhà duy nhất. Bầu trời trong vắt, tầm nhìn hàng trăm km, nhưng không khí khô và lạnh khiến nhiệt độ ban đêm giảm cực nhanh. Họ nghiên cứu cách cơ thể thích nghi với độ cao và lạnh cực độ, sản xuất nhiều hồng cầu hơn, nhưng phải trả giá bằng mệt mỏi và khó ngủ. Sau 3 năm, trạm bị bỏ hoang, các tòa nhà dân bị chôn vùi trong tuyết. Plato là di tích ma quái, nhắc nhở về giới hạn của con người trước băng giá vĩnh cửu. Dữ liệu thu thập được vẫn còn giá trị, giúp hiểu sâu hơn về khí hậu Nam Cực và sức chịu đựng của con người. Một chương quan trọng trong lịch sử chinh phục vùng đất lạnh nhạt hành tinh. Đến Bắc Mỹ, chúng ta ghé thăm Snag, Yukon, Canada, nơi lạnh nhạt từng ghi nhận ở lục địa này, -63 °C vào năm 1947. Cái lạnh ở đây khiến hơi thở đóng băng thành mảnh nhỏ rơi xuống đất và âm thanh truyền đi xa đến mức nghe được tiếng nói ở làng cách 6 km. Snag nằm trong thung lũng hình bát, không khí lạnh bị giữ lại, tạo điều kiện cho kỷ lục lạnh giá. Khi ấy, chỉ có khoảng 15-20 người sống ở đây, chủ yếu là nhà khí tượng, nhân viên vô tuyến và người bản địa. Dạ người sẽ bị đóng băng chỉ sau vài phút tiếp xúc với không khí. Kỷ lục của Snag vẫn đứng vững hơn 75 năm, là cột mốc quan trọng trong lịch sử thời tiết Canada. Ngày nay, Snag gần như bị bỏ hoang, chỉ còn lại tàn tích của sân bay cũ.
Câu chuyện về snack nhắc nhở rằng thiên nhiên Bắc Mỹ cũng có thể khắc nghiệt đến không ngờ. Đủ lạnh rồi, giờ đến nơi nóng nhất Furnace Creek, thung lũng Chet, California, nơi giữ kỷ lục nhiệt độ không khí cao nhất 56,7 days. Đứng ngoài trời ở đây như bị máy xay tóc khổng lồ thổi vào mặt. Thung lũng nằm dưới mực nước biển, không khí bị nén và nóng lên, các dãy núi giữ lại nhiệt, đất đá hấp thu và bức xạ nhiệt tối đa. Dù tên là thung lũng Chet, nơi đây vẫn có sự sống, cây Joshua, xương rồng, cáo kịt, chuột túi, rắn chuồng, tất cả đều thích nghi để tồn tại. Du khách đến đây để trải nghiệm cái nóng cực độ và chiêm ngưỡng cảnh quan như ngoài hành tinh. Badwater Basin, điểm thấp nhất Bắc Mỹ, là nơi bạn cảm nhận rõ sức nóng bốc lên từ mặt đất. Du lịch ở đây đòi hỏi chuẩn bị kỹ mang nhiều nước, tránh đi bộ giữa trưa, xe phải luôn sẵn sàng. NASA thường thử nghiệm thiết bị sao Hoa tại đây vì điều kiện tương đồng. Furnace Creek là phòng thí nghiệm tự nhiên cho khoa học và là minh chứng cho sức nóng cực hạn của trái đất. Bạn có dám thử sức với cái nóng này không? Sang châu Phi, chúng ta đến Kabylie, Tunisia, ốc đảo giữa sa mạc Sahara, nơi từng ghi nhận 55 Digamuse. Điều kỳ diệu là con người đã sinh sống ở đây suốt 200.000 năm, nhờ vào những rừng trà là tạo bóng mát và nguồn nước ngầm quý giá. Hệ thống thủy lợi Kofogara vẫn còn được sử dụng, minh chứng cho trí tuệ tổ tiên trong quản lý nước. Nhà truyền thống xây bằng gạch bùn, tường dày cách nhiệt, hẻm nhỏ quanh cổ tạo bóng râm và luồng gió mát tự nhiên. Kabylie là trung tâm du lịch sa mạc, nổi tiếng với văn hóa Berber và trải nghiệm cuộc sống ốc đảo. Vào mùa hè, mọi hoạt động gần như dừng lại giữa trưa, người dân chỉ ra ngoài sáng sớm hoặc chiều muộn. Câu chuyện của Kabylie là minh chứng cho khả năng thích nghi và sáng tạo của con người giữa biển lửa Sahara. Ở đây, con người biến thử thách thành cơ hội, tạo ra một thiên đường nhỏ giữa sa mạc. Kabylie không chỉ là điểm nóng, mà còn là biểu tượng của sự sống và văn hóa. Bạn sẽ chọn sống ở ốc đảo này chứ? Tiếp tục đến Mitriba, Kuwait, nơi giữ kỷ lục nhiệt độ cao nhất châu Á, 5°C vào năm 2016. Đây là vùng sa mạc phẳng, đầy cát và đá, không bóng râm, nhận bức xạ mặt trời cực lớn quanh năm. Gió Shamal khô nóng thường xuyên thổi qua, làm tăng thêm cảm giác bỏng rát. Không có người sinh sống thường xuyên, chỉ có trầm thời tiết và đôi khi là người Bedouin du mục đi qua. Sự tồn tại ở đây gần như không thể nếu không có điều hòa và nguồn nước dồi dào. Cái nóng ở Kuwait gây áp lực lớn lên hạ tầng, lưới điện, nhà máy nước và cả sức khỏe con người. Công nhân phải làm việc ban đêm, động vật hoang dã cũng vật lộn để sinh tồn. Kỷ lục ở Mitriba là lời cảnh tỉnh về biến đổi khí hậu, những nơi vốn đã nóng đang ngày càng nóng hơn. Liệu tương lai có còn chỗ cho con người ở những trào lửa như thế này? Đến Israel, Tirat Zvi, một ngôi làng tập thể kibbutz nằm ở thung lũng Beit Shean. Nơi đây từng giữ kỷ lục nhiệt độ cao nhất châu Á với 54 độ C. Thung lũng này nằm dưới mực nước biển, lại được bao quanh bởi đồi núi nên giữ nhiệt cực tốt. Điều đặc biệt là người dân ở đây đã biến vùng đất khô cằn này thành một ốc đảo xanh tươi, nhờ công nghệ tưới nhỏ giọt và nông nghiệp hiện đại. Họ trồng trà là, ô liu, rau quả và còn tạo ra bể bơi, suối nước tự nhiên để làm mát nữa. Cuộc sống ở đây là sự kết hợp giữa việc đồng áng, một cộng đồng tôn giáo gắn bó và tinh thần sáng tạo không ngừng. Người dân bắt đầu làm việc từ rất sớm, nghỉ ngơi vào giờ nóng nhất trong ngày và tận dụng cái nóng để phát triển kinh tế. Tirat Zvi là minh chứng cho việc con người có thể biến sa mạc thành vườn cây, biển khó khăn thành cơ hội. Bạn có muốn thử sống ở vùng đất thánh nóng bỏng này không? Cuối cùng, Dalon, Ethiopia, nơi có nhiệt độ trung bình năm cao nhất từng ghi nhận 34,6 °C, không bao giờ thực sự mát mẻ. Dalon nằm sâu trong vùng Trung Danakil, 130 mét dưới mực nước biển, là khu vực núi lửa hoạt động với suối nước nóng Axit, miệng phun khí lưu huỳnh, mờ muối rực rỡ sắc màu, không khí nồng nặc mùi lưu huỳnh, mặt đất không ổn định, cảnh quan như hành tinh khác. Dalon từng là trung tâm khai thác muối, nhưng bị bỏ hoang vì điều kiện quá khắc nghiệt. Người Afar, dân du mục, là những người duy nhất có thể chịu đựng được nơi này, khai thác muối bằng tay và vận chuyển bằng lạc đà. Cuộc sống ở đây là một trong những thử thách lớn nhất với con người nóng, thiếu nước, môi trường thù địch. Dalon là phòng thí nghiệm tự nhiên cho các nhà sinh vật học vũ trụ, nghiên cứu vi sinh vật sống trong axit và nhiệt độ cao. Những nghiên cứu này có thể giúp tìm kiếm sự sống trên các hành tinh khác. Dalon là điểm kết thúc hoàn hảo cho hành trình, nơi hội tụ của khắc nghiệt, vẻ đẹp siêu thực và khả năng sinh tồn phi thường. Nó nhắc nhở chúng ta về sự đa dạng và sức mạnh của tự nhiên. Bạn có dám đặt chân đến nơi nóng nhất tính theo trung bình năm này không? Hãy suy nghĩ trước khi trả lời. Hành trình của chúng ta sắp kết thúc. Vậy là chúng ta đã khám phá 10 nơi lạnh nhạt và nóng nhất trên trái đất, từ âm 89,2 °C ở Nam Cực đến 56,7 °C ở thung lũng Chet.
Những nơi này không chỉ là kỷ lục mà còn là câu chuyện về sự thích nghi và kiên cường của con người. Bạn sẽ chọn sống một tuần ở nơi lạnh nhạt hay nóng nhất, hay bạn biết nơi nào còn khắc nghiệt hơn? Hãy bình luận bên dưới. Đừng quên like, share và subscribe để không bỏ lỡ những video tiếp theo. Cảm ơn các bạn đã xem. Hẹn gặp lại ở những hành trình kỳ thú tiếp theo.